Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, lão hồ ly trong thể xác vô chủ tiến vào hoàng thành đã khiến nơi đây trở nên u ám quỷ dị. Thấy dị tượng, Ninh Tiểu Linh vô cùng lo lắng lão sẽ tìm ra Lục Giá Giá và xử đẹp luôn cả hai người bọn họ. Cũng trong lúc này, không khí u ám bao trùm hoàng thành vừa xuất hiện ở trước đại môn rộng lớn, lão hồ ly đã bị đội cận vệ ngăn lại. Dù nhận ra người trước mắt chỉ là thân xác của vô chủ, vị tướng quân cầm đầu đám binh lính vẫn tỏ ra trung thành và kiên quyết bảo vệ hoàng thành rồi bao vây lão. Thế vậy, lão hồ ly ra sức khiêu khích, lão tiết lộ âm mưu khuyết tế thiên hạ của vua chủ thật và chính lão đã ra tay thay trời hành đạo. Song, lời lẽ đe dọa không lay chuyển được ý chí sắt đá của vị tướng quân. Chỉ sau vài lời đấu võ mồm, một nhát đao dũng mãnh được vị tướng quân kia tung ra, nhắm thẳng về phía đỉnh đầu vua chủ. Nhưng đòn công kích ấy đã bị lão hồ ly dễ dàng kẹp chặt bằng hai ngón tay, và hơn thế nữa, lão ta còn bóp nát thanh đao trước sự thất kinh của tất cả mọi người. Vậy nhưng ngạc nhiên thay, lão hồ ly lại không lấy mạng kẻ đã ngáng đường mình. Lão tuyên bố tướng quân sẽ là vua chủ kế nhiệm rồi biến mất như một bóng ma. Bóng lưng kia biến mất, vị tướng quân giơ tay lau mồ hôi trên trán rồi cảm thán: điện hạ nói đúng, lão ta thật sự không dám ra tay với con dân Triệu Quốc. Lúc này, trên đường tiến về hoàng cung, lão hồ ly chợt nảy lên tham vọng chiếm đoạt ngai vàng, thống nhất Nam Châu. Lão nghĩ rằng toàn bộ Triệu Quốc đã nằm trong tay mình. Tuy nhiên, khi định bước vào, một sức mạnh vô hình đột ngột cản bước lão. Lúc này đây, Triệu Tương Nhi xuất hiện, tay nắm giữ thanh kiếm tiên nhân huyền thoại quyết chống lại âm mưu của lão hồ ly. Vậy là một trận chiến long trời lở đất bùng nổ trên bầu trời hoàng thành, biến nơi đây thành chiến trường mà combat mãnh liệt. Sau một hồi giao tranh, dù thân mang trọng thương, Triệu Tương Nhi vẫn chiến đấu kiên cường, khiến lão hồ ly phải lui về trong hình dạng tàn tạ, đầy thương tích. Trận chiến kết thúc, lão yêu hồ bị thương nặng, thân thể như than cháy. May là lão vẫn giữ được tu vi, vì không thể phá vỡ đại trận hoàng cung, lão đã bỏ lỡ cơ hội tốt nhất. Sau khi rời đi, lão ta hết sức tức giận vì không thể ra tay lấy mạng người Triệu Quốc. Đúng lúc này thì lão gặp các sát thủ từ Tấn Quốc và Vinh Quốc. Trong đám người này, lão lựa chọn cái y quỷ, sát thủ đệ nhất Tấn Quốc, là người đầu tiên để xả giận. Sự ra đi đột ngột của đồng đội khiến những sát thủ khác hết sức thất kinh. Đang trong lúc bọn họ hoang mang thì lão hồ ly liền xuất hiện trước mắt Khâu Ly, tên này đệ tử của vua chủ thật. Không để đối tượng nói nhảm quá nhiều, lão hồ ly liền ra tay xử đẹp Khâu Ly và cả đám sát thủ. Sau đó, lão ta luộc khỏi xác vua chủ và tìm kiếm một thân xác mới. Lúc này đây, hoàng hôn buông xuống, trận chiến kinh thiên động địa ở hoàng thành dù đã khép lại được vài tiếng, nhưng dư âm để lại vẫn ám ảnh khắp thành. Ninh Tiểu Linh bây giờ mới tỉnh dậy, cô nàng kinh ngạc trước sự hồi phục thần tốc của Lục Giá Giá, mà ngay khi cảm thấy bản thân đã hồi phục được 5 thành sức lực, Lục Giá Giá lo sợ mang lại tai họa cho hai huynh muội Ninh Trường Cửu, nên nàng quyết định rời đi để tìm kiếm Thanh Hoa Tiểu Kiệu. Trước khi đi, cô tặng Ninh Tiểu Linh công pháp tu luyện kiếm tức thổ nạp chi pháp quý giá của Dụ Kiếm Thiên Tông và để lại mặt nạ của mình, rồi dặn dò Tiểu Linh rằng nếu cô có mệnh hệ gì thì đem vật này đến Dụ Kiếm Thiên Tông sẽ được nhập môn tu luyện. Thế nhưng đúng lúc Lục Giá Giá mở cửa, lão hồ ly trong thân xác một nam tử đeo đao đã liền xuất hiện, sát khí rất nhanh bùng nổ. Thấy vậy, Lục Giá Giá dặn Ninh Trường Cửu bảo vệ Tiểu Linh rồi lao vào cuộc chiến sinh tử. Kiếm khí đối đầu đao quang, ba chiêu kiếm uy mãnh của Lục Giá Giá vậy mà có thể dồn lão hồ ly vào thế hạ phong, khiến thanh đao của lão gãy đôi. Dù bị thương nặng, cô nàng vẫn kiên cường chống đỡ. Lúc này, lão hồ ly mới nhận ra cô sở hữu kiếm linh đồng thể, mà ở phía đối diện, Lục Giá Giá không muốn dây dưa, cô nàng dồn sức đột phá hàng phòng thủ của đối phương, rồi lao thẳng về phía hoàng thành. Tuy nhiên, lão hồ ly không dễ dàng buông tha cho cô như vậy, lão ta liên tục tấn công dồn dập, khiến cô nàng bị cho ăn hành ngập miệng. Những đòn hiểm ác của lão hồ ly không ngừng giáng xuống. Khoảnh khắc này đây, Lục Giá Giá chợt cảm thấy một nỗi tuyệt vọng trước nay chưa từng có. Trong giây phút cận kề sinh tử, cô nàng đã hồi tưởng về tuổi thơ nghèo khó, về ước mơ được tiên nhân cứu giúp. Nàng nhận ra, dù đã là tiên nhân trong mắt người đời, nhưng giờ đây không ai đến cứu nàng, thật là nực cười. Ngay lúc cô nàng định buông xuôi, một người thần bí đeo khăn che mặt nhưng hết sức quen thuộc bất ngờ xuất hiện, đỡ lấy nàng, khiến lão hồ ly giật mình. Cùng với đó, nhát kiếm xé gió từ phía sau chém tới, khiến lão hồ ly chỉ kịp nghiêng người, nhưng xương vẫn gãy. Đến đây thì cũng hết tập 7 Thần Quốc Chi Thượng. Liệu rằng diễn biến tiếp theo sẽ còn gì hấp dẫn? Ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.